Clean AI đã cho ra mắt một tính năng cực kỳ là hay anh chị, đó là tính năng Clean AI Element. Có nghĩa là khi mà anh chị đưa vào những hình ảnh thì Clean AI sẽ kết hợp những hình ảnh đó tạo thành một video. Như anh chị thấy trên màn hình đó là chúng ta có thể đưa những hình ảnh như thế này và Clean AI kết hợp ra thành một video ha. Đây thực tế không phải là tính năng mới ở trong một AI, mà hiện tại là Video AI là một trong những công cụ tiên phong trong việc mà đưa những hình ảnh đây có thể tạo ra những video ha anh chị. Mình cũng đã có một cái video mình nói về tính năng này trong video AI. Anh chị có thể xem lại trong video mà mình nói về 5 AI miễn phí anh chị. Và trong video hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho anh chị và chúng ta sẽ sử dụng tính năng này như thế nào trong Clean AI ha anh chị. Nếu đây là lần đầu tiên mà anh chị đến với kênh mình thì mình sẽ giới thiệu mình là Tuấn từ channel Nghề Công Sở, và channel mình thì chuyên chia sẻ các kiến thức về AI ứng dụng vào thực tế công việc cuộc sống. Anh chị có thể xem rất là nhiều video trên channel mình ha. Nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Rất cảm ơn anh chị. Và chúng ta sẽ vào video về Clean AI Element. Đầu tiên anh chị vào trong đây thì anh chị cũng sẽ đăng nhập một tài khoản vào ha. Trong Clean AI thì chúng ta có thể sử dụng rất là đơn giản ha. Chỉ cần đăng nhập vào tài khoản và chúng ta sẽ vào trong AI Video. Anh chị sẽ thấy ha, khi mà chúng ta vào AI Video bây giờ họ đã bổ sung thêm một cái tab là Element lên đây. Ngày trước thì chỉ có tab là Frame thôi, còn bây giờ thì có tab Element ha. Nếu như mình xét về cái AI Video mà hiện tại tốc độ phát triển anh chị, thì Clean AI là một trong những AI mà tốc độ phát triển rất là nhanh anh chị. Rất là nhanh luôn chứ không phải là nhanh bình thường. Bởi vì họ vào sau, họ phát triển ở Trung Quốc trước, sau đó họ ra một cái thị trường quốc tế, họ ra một cái bản quốc tế như thế này. Thời điểm đó là Runway Gen 3 chưa ra, sau đó họ ra bản Clean 1.0, rồi Clean 1.5, Clean 1.6. Tiếp theo đó là rất là nhiều tính năng ha, tính năng Motion Blur, tính năng về camera, tính năng về lip sync bây giờ. Sau đó là những cái tính năng về try on, thử quần áo trên những cái mẫu ảnh đó chị. Và bây giờ tiếp tục là tính năng Element ha. Bởi vậy Clean AI là một trong những công cụ mình rất là thích anh chị, bởi vì họ có cái sự update cực kỳ là nhanh và update rất là đáng giá anh chị. Khi vào đây anh chị sẽ thấy ha, Element trong đây chúng ta có thể upload được tối đa 4 hình ảnh ha. Ở đây nó có 4 khung nè, chúng ta có thể thấy ha. Anh chị có thể chọn hình ảnh có sẵn ở đây cũng được, hoặc chúng ta sử dụng hình ảnh của chúng ta ha. Và sau đó chúng ta sẽ gõ prompt ha. Cái phần prompt trong đây là phần quan trọng nhất, bởi vì chúng ta đưa những hình ảnh vào thì nó đâu có biết được là chúng ta sẽ hoạt động như thế nào đâu. Bây giờ mình sẽ thử trước ha. Một cái hình ảnh đơn giản đầu tiên đó là hình ảnh mà một cô gái đang đi chơi với lại một con mèo chẳng hạn. Đây, mình sẽ đưa hai hình ảnh. Hình ảnh đầu tiên là hình ảnh cô gái và hình ảnh thứ hai là hình ảnh con mèo ha. Rất là đơn giản thôi. Ở trong đây khi mà chúng ta đưa hình ảnh vào thì Clean AI cũng có một gợi ý, đó là để cho chức năng này hoạt động tốt nhất đó là anh chị chỉ nên đưa hình ảnh của một vật thể vào ha. Ví dụ như con mèo thì chỉ thấy con mèo thôi, chứ đừng có thấy những con khác nữa. Đấy, chẳng hạn như vậy, chúng ta crop lại, chúng ta chỉ lấy một nhân vật đó thôi. Thì cái điều này cũng điều rất là dễ hiểu anh chị. Ví dụ như đây mình prompt một câu là cô gái đang đi dạo với con mèo thôi, rất là đơn giản thôi ha. Chúng ta sẽ chọn vào Standard Mode ha, mình sẽ chọn vào khung hình là 16:9 ha anh chị. Rất là hay khi mà Clean AI ra mắt cái tính năng này. Anh chị có thể sử dụng ở trên đây là Clean 1.6 hoặc là Clean 1.5, Clean 1.0, các model anh chị có thể sử dụng ha. Đương nhiên là mình thì mình sẽ thích sử dụng model nào cao nhất rồi, bởi vì nó tạo ra video chất lượng nhất cho mình ha. Trong thời gian chờ đợi tất cả các prompt này thì mình sẽ làm một loạt prompt luôn anh chị. Mình sẽ thử rất là nhiều tính năng ở trong đây để cho xem thử Clean 1.6 này cũng như là tính năng Element này có thể hoạt động được đến mức nào anh chị. Hình ảnh tiếp theo mình sẽ sử dụng đó là hình ảnh về hoạt hình anh chị. Ví dụ như đây mình sẽ có 3 hình ảnh. Lúc đầu là mình 2 hình ảnh, bây giờ mình sẽ 3 hình ảnh. Hình ảnh đầu tiên là hình ảnh một người đàn ông, hình ảnh thứ hai là hình ảnh một chiếc xe máy, và hình ảnh thứ ba là hình ảnh một cái background, đó là một cái khung cảnh ở một cái con đường. Thì bây giờ chúng ta sẽ prompt một cái câu rất là đơn giản, đó là người đàn ông này đang cưỡi xe máy, tức là đang lái xe máy ở trên một con đường này. Khá đơn giản thôi ha. Thì nó sẽ kết hợp 3 hình ảnh này lại cho chúng ta. Anh chị có thể prompt tiếng Việt, tiếng Anh gì cũng được ha, bởi vì Clean AI nó có thể hiểu được tất cả mọi thứ ha. Đấy, mình prompt câu là người đàn ông cưỡi xe máy chạy trên đường phố, rất là đơn giản thôi anh chị. Mình cũng chọn tỷ lệ là 16:9 ha, và chúng ta bấm vào Generate. Tiếp theo nữa mình sẽ tiếp tục một prompt nữa, đó là một hình ảnh một người đàn ông, nhưng mà bây giờ thao tác sẽ phức tạp hơn. Lúc đầu là chúng ta chọn là cô gái và con mèo đang đi chơi chung với nhau đúng không? Thì nó chỉ đơn giản là ghép hai hình ảnh đó lại. Cái hình ảnh thứ hai là hình ảnh phức tạp hơn một tí, đó là người đàn ông cưỡi lên xe máy, tức là hai hình ảnh nó
tác động với nhau, tương tác với nhau thì nó sẽ tạo ra được cái hình ảnh nó phức tạp hơn một tí ha. Bây giờ mình sẽ thử một hình ảnh phức tạp hơn nữa, đó là một người đàn ông, cũng là một người đàn ông nhưng mà hình ảnh chụp thực này, và một cái ly cà phê. Mình sẽ cho người đàn ông này cầm ly cà phê uống thử xem nó hoạt động được hay không anh chị. Nếu như thực tế á, mà tính năng này nó hoạt động được á, chúng ta có thể áp dụng vào và chúng ta tạo ra những cái quảng cáo để mà sản phẩm của chúng ta chụp hình riêng, mẫu chúng ta tạo từ AI và chúng ta kết hợp hai phần đó lại, chúng ta tạo ra một video anh chị. Khá là lợi hại ha. Nếu như thực tế nó hoạt động tốt và nó không bị biến đổi quá nhiều cái hình ảnh sản phẩm anh chị, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng được tính năng này. Bây giờ mình sẽ thử xem như thế nào ha. Mình sẽ thử là người đàn ông cầm ly cà phê bước đi trên đường phố ha, và chúng ta bấm vào Generate. Cứ mỗi lần mà chúng ta chạy Clean 1.6 mà chúng ta generate ở Standard Mode á, thì nó sẽ tốn là 20 Reddit anh chị. Còn nếu chúng ta sử dụng Professional Mode thì nó mất là 35 Reddit. Professional Mode thì chạy tốt hơn, tuy nhiên lượng Reddit mất hơn nhiều hơn thì đó đều dễ hiểu thôi anh chị. Tiếp theo á, mình cũng sẽ tạo ra một cái hình ảnh nữa, cũng là một người cầm ly cà phê, nhưng mà bây giờ mình sẽ không dùng hình ảnh là người thực nữa, mà mình sẽ dùng ảnh là một dạng tranh đó anh chị. Ví dụ như đây mình có một cái tấm hình của nàng Mona Lisa là một tấm hình rất là nổi tiếng đúng không? Và mình cũng có một cái hình khác, đó là một hình ly cà phê chung cái style màu chung với lại của nàng Mona Lisa này, và mình cho nàng Mona Lisa này cầm ly cà phê thử để xem hoạt động được hay không hết anh chị. Đấy, chúng ta chỉ cần prompt là cô gái uống ly cà phê thôi ha, và mình bấm vào Generate. Cuối cùng là một cách sử dụng rất là phức tạp mà mình nghĩ có thể Clean AI sẽ không sử dụng được. Đó là bây giờ mình sẽ có hai tấm hình. Hình đầu tiên là hình một người đàn ông và người này thì chân không có mang giày ha. Hình thứ hai á, là hình một đôi giày. Mình sẽ cho người đàn ông này mang đôi giày vào chân. Đây là một hình ảnh rất là phức tạp anh chị. Chúng ta vẫn có thể sử dụng được giống như những video mà mình hướng dẫn học viên của mình để tạo ra video quảng cáo về giày BTS anh chị. Vẫn có thể thực hiện được, nhưng mà chúng ta sẽ sử dụng những cách khác phức tạp hơn rất là nhiều. Còn đây là một cái cách khá là đơn giản trong Clean 1.6 và tính năng Element này thì mình chưa biết được là trong đây có thể thực hiện được hay không ha. Mình vẫn prompt thử câu này như thế nào ha. Mình sẽ thử cái câu prompt đó là người đàn ông mang đôi giày vào chân hết anh chị, và mình bấm vào Generate. Đây là một hình ảnh mình nghĩ là rất là phức tạp, thì không biết là Clean 1.6 cũng như là tính năng Element này có hiểu được hay không ha. Mình sẽ chạy thử hai phiên bản. Phiên bản đầu tiên á, là phiên bản chạy ở Standard Mode 20 Reddit. Phiên bản thứ hai á, là phiên bản Professional Mode chạy 35 Reddit ha, cho cùng cái hình ảnh này. Bởi vì hình ảnh này mình cảm nhận là hình ảnh phức tạp, thì có thể là ở Standard Mode chưa chạy được, có thể là Professional Mode chạy được. Thì đấy là những dự kiến của mình thôi, còn mình chưa biết được là liệu là nó có chạy được hay không ha. Ok, chúng ta đã có kết quả rồi anh chị. Kết quả đầu tiên á, là hình ảnh cô gái và con mèo. Đây là hình ảnh cô gái và con mèo. Khá là đơn giản anh chị. Đây là một bước thử rất là đơn giản ở trong Clean 1.6 và tính năng Element này. Nó đã hiểu được anh chị. Bức hình này chỉ đơn giản là ghép hai nhân vật này với nhau, không có tác động giữa hai nhân vật. Ở đây khi mà anh chị xem video này, anh chị sẽ cảm giác là nó sẽ dùng cái camera control ha. Nó đưa hình ảnh của cô gái, camera control xuống phía dưới và bắt đầu là hình ảnh của con mèo. Nó giống như là tính năng Enframe anh chị. Khá là hay. Chúng ta sẽ sử dụng thử video này ha. Cái video thứ hai nãy mình chỉ nhớ là mình làm demo á, đó là 3 hình ảnh. Người đàn ông cưỡi chiếc xe máy đi trên đường phố và nó tạo ra cực kỳ tốt anh chị. Mình không nghĩ là nó có thể tạo ra tốt như thế này. Với hình ảnh ở bên trái anh chị có thể thấy người đàn ông có ria mép nè và chiếc xe mô tô màu vàng cũng như là trên đường phố như thế này. Nó tạo ra cho mình kết quả hoàn chỉnh anh chị, hoàn hảo luôn. Người đàn ông cưỡi xe máy rất là đẹp ha. Hai tay vẫn giữ xe máy và chạy anh chị. Bánh xe vẫn lăn bình thường. Và anh chị có thể hình dung được hình ảnh mình đưa vào đầu vào không hề thấy tay chân của người đàn ông ha. Và khi đưa vào đây nó tự động nó vẽ lại và sau đó nó tạo ra video. Thì đây là một trong những tính năng mình nghĩ cực kỳ là đáng giá ở trong Clean 1.6 update thêm cái element này ha, quá là đáng giá ha. Hình ảnh thứ ba hồi nãy anh chị nhớ là chúng ta sử dụng người đàn ông cầm một ly cà phê, và đây là hình ảnh người đàn ông cầm ly cà phê. Rất hay ha. Tuy là cái ly cà phê khi mà anh chị nhìn cận cảnh vào nó sẽ bị chớp, thì mình nghĩ có thể khi mà chúng ta sử dụng một cái ly cà phê khác, ví dụ như ly cà phê có thương hiệu chúng ta đi, một chút nữa mình sẽ thử lại một cái ly cà phê, ví dụ như ly cà phê có Starbucks đi, nó sẽ có logo thương hiệu trên đấy, thì có thể
cái logo đó nó sẽ bị biến đổi ha. Hiện tại mình đang thử ở trong đây á, là cái ly cà phê trắng anh chị, tức là nó không có logo, nó không có gì hết, thì nó tạo ra cho mình khá là hoàn chỉnh ha. Kết quả tiếp theo á, là kết quả không được như ý anh chị. Đó là cái tấm hình về nàng Mona Lisa cầm ly cà phê uống. Bức hình này không được như ý anh chị, nó không tạo ra được cho chúng ta. Có vẻ là những hình ảnh dạng như tranh vẽ như thế này á, nó không có detect được cái người, nó không có xác định được người như thế nào, và nó tạo ra cái hình ảnh nó chưa có được hay anh chị. Nếu như chúng ta sử dụng nàng Mona Lisa không á, và chúng ta sử dụng cái prompt là uống ly cà phê á, thì nó sẽ sử dụng một cái ly cà phê bất kỳ, nó cho nàng Mona Lisa uống. Thì prompt này thì mình đã thử trước đây khi mà Clean AI ra mắt rồi, thì nó hoàn toàn có thể làm được. Tuy nhiên một cái ly cà phê mà chúng ta chỉ định á, chúng ta đưa hình ảnh vào thì có vẻ là hình ảnh này bị fail ha, hình ảnh này không thực hiện được ha. Một cái hình ảnh tiếp theo đó là hình ảnh về người đàn ông mang đôi giày, thì đúng là không ngoài dự đoán của mình, không thể nào thực hiện được anh chị. Ở đây là một hình ảnh ở mức độ khá là khó rồi. Clean AI 1.6 ở phiên bản là Standard Mode đã không thể thực hiện được ha. Anh chị có thể thấy ha, nó chỉ quay cái hình đôi giày và nó quay lên người đàn ông thôi ha, chứ nó không phải thực hiện là người đàn ông mang cái đôi giày vào chân ha. Tức là chúng ta đang muốn hai nhân vật đó tác động với nhau, tạo ra một cái hình ảnh mới. Thì ở trong bản element này của Clean đã không làm được anh chị. Chúng ta sẽ chờ thử xem ở trong bản Professional của Clean AI có tạo ra được cái hình ảnh khó này hay không anh chị. Chúng ta đã có kết quả từ trong hình ảnh về người đàn ông mang đôi giày ở trong bản Professional rồi anh chị. Thì kết quả đầu tiên đã không được như ý ha. Giống như trong bản Standard Mode ha, cũng không mang đôi giày được vào trong chân hết anh chị. Và cái kết quả thứ hai á, cũng không được luôn anh chị. Đấy là một trong những cái điều hạn chế ở trong Clean AI anh chị. Đây là những cách làm khá nâng cao để mà anh chị có thể đưa những cái đôi giày thực tế của chúng ta vào trong một cái người mẫu, và người mẫu đó mang đôi giày ha. Khá là khó ha. Nó không phải đơn giản chỉ là viết một hai prompt đâu anh chị. Nhưng mà chúng ta hoàn toàn có cách để chúng ta làm ha. Anh chị có thể xem lại video kết quả mà mình làm cho giày BTS á, nhân vật sẽ mang đôi giày và cột dây dài đó anh chị. Đó là phần kết quả ở cuối video này nè, anh chị có thể xem ha. Còn về kết quả như hồi nãy mình nói á, đó là nếu như người đàn ông mà cầm một cái ly cà phê có thương hiệu, ví dụ như ly cà phê Starbucks đi, thì nó có tạo ra được kết quả hay không? Thì đây là kết quả nè anh chị. Và kết quả không hoàn chỉnh hết anh chị. Ly cà phê Starbucks, logo trên đây bị biến đổi cực kỳ nhiều ha. Gần như chúng ta chỉ nhìn từ xa thì chúng ta mới thấy được có cái màu gì đó giống giống như Starbucks thôi. Nhưng mà khi người đàn ông lại gần camera thì anh chị sẽ thấy ha, hoàn toàn biến đổi ha. Nên đây cũng là một cách mà chúng ta có thể sử dụng, nhưng mà cho những sản phẩm trơn, những sản phẩm mà không phải có thương hiệu, những sản phẩm mà không phải có thiết kế riêng thì anh chị sẽ không thể nào sử dụng được ha. Còn những sản phẩm chung chung thì chúng ta vẫn có thể sử dụng được. Ở trong Clean AI này á, tính năng element này hiện tại nó có thể chạy được tối đa là 4 hình ảnh anh chị. Ví dụ như ở đây hình ảnh con mèo, mắt kính, và hình ảnh về cái áo da nè, và một cái hình ảnh nữa về cái sân khấu á, thì anh chị vẫn có thể đưa 4 cái hình ảnh này vào và nó tạo ra cho chúng ta một cái hình ảnh mới ha. Khá là hay ha. Đó là tính năng cực kỳ hay ở trong Clean AI anh chị, một tính năng cực kỳ đáng giá Elements ở trong Clean AI, và tính năng này á mình nghĩ sẽ rất là hữu ích cho chúng ta để chúng ta có thể khai thác và chúng ta sử dụng trong tương lai anh chị. Nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Rất cảm ơn anh chị. Còn nếu như anh chị muốn học cách mà chúng ta kiểm soát, tạo ra những hình ảnh riêng của chúng ta cho những mẫu ảnh chúng ta tương tác với lại sản phẩm, chúng ta muốn tạo ra những video cho chính sản phẩm chúng ta cực kỳ là độc đáo và cực kỳ là độc nhất anh chị, thì anh chị có thể tham khảo khóa e-learning của mình ha. Trong khóa e-learning này mình chia sẻ cực kỳ là chi tiết và cặn kẽ anh chị, để anh chị có thể từ con số 0 anh chị vẫn có thể làm được kết quả ha. Chúng ta vừa học vừa làm, chúng ta có thể áp dụng ngay anh chị, bởi vì 99% thời lượng của khóa học tập trung vào thực hành anh chị, rất là ít phần lý thuyết anh chị, và tất cả những phần lý thuyết mình đều lồng ghép vào phần thực hành để anh chị có thể hiểu dễ nhất, để chúng ta có thể thực hành ngay anh chị. Quan trọng nhất của khóa e-learning này không phải là cách chúng ta chỉ sử dụng công cụ AI riêng lẻ, mà chúng ta sẽ có tư duy về AI, chúng ta có cách sử dụng như thế nào cho hợp lý và tạo ra những thành quả cuối cùng anh chị. Link chi tiết khóa e-learning mình sẽ để dưới phần mô tả nhé. Hiện tại tổng thời lượng đã hơn 24 tiếng đồng hồ rồi, rất là nhiều kiến thức để chúng ta có thể học và áp dụng anh chị. Rất là hy vọng chúng ta sẽ gặp nhau trong khóa e-learning này. Bye bye anh chị, và hẹn anh chị vào các video lần tới.